Cu. Dạ cụ. Khu này ổn không? Ôi cụ ơi, con nghe nói là cụ biết trước quy hoạch tương lai của khu vực này đúng không cụ? Phải rồi. Cụ là phù thủy của quy hoạch rồi đây. Đây, cụ cho xem phép thuật của cụ nhá. Đây, thấy chưa? Mây map quy hoạch rất rõ ràng, sẵn sàng giao dịch. Mây map cập nhật thông tin quy hoạch đô thị, giúp người dùng nắm bắt được các kế hoạch phát triển hạ tầng và khu vực, tìm kiếm nâng cao với các tiêu chí chi tiết như giá cả, diện tích, loại hình bất động sản và tiện ích xung quanh. Đấy, cháu thấy không? Ở đây trong tương lai sẽ là một con đường rộng lớn, nhưng hiện tại vẫn là một con hẻm nhỏ, và nơi này sẽ là trung tâm mua sắm lớn nhất thành phố, nhưng bây giờ vẫn chỉ là bãi đất trống thôi. Ui ôi, ảo thật đấy cụ ạ. Cụ về cái gì chẳng biết, mà cái gì mình không biết đấy, mày map biết hết. Ôi cụ ơi, thế cụ có biết bao giờ con giàu lên không? Mày hả? Cụ đếch biết. Sư bia cô. Mà